Điều gì sẽ xảy ra nếu mọi thứ bạn đang nhìn, bầu trời, các vì sao, những con người xung quanh, thậm chí chính bạn, chỉ là một mô phỏng siêu việt? Một loại chương trình máy tính khổng lồ đến mức hoàn hảo, khiến chúng ta tin rằng nó là thật. Ý tưởng nghe có vẻ điên rồ này, thật bất ngờ, lại đang ngày càng được nhiều nhà khoa học, triết gia và nhà tư tưởng nghiêm túc xem xét. Phải chăng vũ trụ, thứ mà ta luôn cho là nền tảng của thực tại, lại chỉ là một loại ảo ảnh vĩ đại? Chúng ta bắt đầu hành trình với một câu hỏi tưởng như đơn giản, vũ trụ mà chúng ta đang sống, liệu có thật sự có thật? Câu trả lời, như mọi thứ trong vật lý hiện đại, lại mơ hồ và rối rắm hơn chúng ta nghĩ. Trong cơ học lượng tử, nhánh vật lý mô tả thế giới ở cấp độ nguyên tử và hạ nguyên tử, có một hiện tượng kỳ lạ, hành vi của các hạt thay đổi khi bị quan sát. Đây là điều đã được minh chứng qua thí nghiệm hai khe, Double Slit Experiment. Khi không bị quan sát, một electron có thể đi qua cả hai khe cùng lúc như một làn sóng. Nhưng khi ta đo, nó chỉ đi qua một khe, như một hạt. Tức là, hành vi của vật chất phụ thuộc vào việc có người quan sát hay không. Vậy, thực tại là gì nếu nó chỉ ổn định khi bị nhìn? Thêm vào đó, hãy nhớ rằng mắt người chỉ nhìn thấy 0,0035% phổ điện tử. Mọi thứ bên ngoài vùng ánh sáng khả kiến, như tia X, tia gamma, sóng radio, đều tồn tại, nhưng ta không hề thấy. Vì vậy, những gì ta thấy chỉ là phần cực kỳ nhỏ của thực tại. Và nếu ta cần đến kính hiển vi, kính thiên văn, cảm biến để mở rộng khả năng nhận thức, thì thực ra ta đang sống trong một lớp thực tại được lọc qua công cụ. Với những giới hạn của nhận thức, có một giả thuyết nổi bật xuất hiện, giả thuyết mô phỏng, Simulation Hypothesis. Giả thuyết này cho rằng toàn bộ vũ trụ, bao gồm bạn, tôi và mọi thứ khác, thực chất là một mô phỏng siêu việt do một trí tuệ vượt trội tạo ra. Ý tưởng được phổ biến bởi nhà triết học Nick Bostrom, Đại học Oxford, với một lập luận đáng sợ. Nếu một nền văn minh tương lai có khả năng tính toán đủ mạnh, họ có thể mô phỏng toàn bộ lịch sử nhân loại. Và nếu họ làm thế, xác suất chúng ta đang sống trong mô phỏng cao hơn xác suất đang sống trong thế giới thật. Bostrom đưa ra 3 khả năng. Loài người sẽ tuyệt chủng trước khi có công nghệ mô phỏng. Loài người phát triển công nghệ mô phỏng nhưng không hứng thú dùng nó để mô phỏng tổ tiên. Loài người phát triển công nghệ mô phỏng và tạo ra rất nhiều thế giới ảo, chúng ta gần như chắc chắn đang sống trong một trong những thế giới đó. Những nhân vật như Elon Musk, Neil deGrasse Tyson đều cho rằng xác suất ta đang sống trong mô phỏng là rất cao. Vậy có bằng chứng nào cho giả thuyết mô phỏng không? Câu trả lời là không có bằng chứng trực tiếp, nhưng có nhiều dấu hiệu gián tiếp kỳ lạ. Đầu tiên, hãy nói về hằng số Planck, mức độ nhỏ nhất mà không gian và thời gian có thể được chia. Nếu vũ trụ thực sự liên tục, thì tại sao lại có đơn vị tối thiểu như vậy? Giống như pixel trong ảnh, hằng số Planck gợi ý rằng không gian có thể bị pixel hóa, được tạo thành từ những đơn vị nhỏ không thể chia tiếp. Thứ hai, hiện tượng rối lượng tử, quantum entanglement, cho thấy hai hạt có thể liên kết với nhau và thay đổi đồng thời dù ở cách nhau hàng tỷ km, nhanh hơn cả tốc độ ánh sáng. Điều này phá vỡ mọi khái niệm về không gian, thời gian. Một cách giải thích là thông tin giữa hai hạt được đồng bộ ở tầng mô phỏng, giống như khi hai nhân vật trong game nhận lệnh từ cùng một server. Và thứ ba, tốc độ ánh sáng là giới hạn tuyệt đối, không thứ gì có thể vượt qua nó. Liệu đó có phải là giới hạn tính toán của hệ thống, giống như tốc độ khung hình tối đa? Nếu vũ trụ là mô phỏng, thì ai là người lập trình nó? Một số ý kiến cho rằng đó là một trí tuệ nhân tạo siêu việt, vượt xa hiểu biết của chúng ta, giống như cách một con kiến không thể hiểu Internet. Số khác lại ví von chúa của mô phỏng là một thực thể học máy, đã tiến hóa vượt thời gian và không gian, có thể là hậu duệ của chính chúng ta từ tương lai, thử nghiệm lại lịch sử hoặc sống lại trong dạng số hóa. Khả năng thứ ba là một ý niệm hoàn toàn mới, có thể không có ai cả. Hệ thống này vận hành như một dạng tự tổ chức, tự học, tự lặp lại, một ý thức vũ trụ không có bản ngã. Nếu vũ trụ là mô phỏng, liệu cuộc sống có thật không? Câu hỏi đưa ta vào một cuộc đối thoại triết học ngàn năm, bản thể là gì? Thật là gì? Từ Platon đến Kant, từ Descartes đến Heidegger, tất cả đều vật lộn với một vấn đề, liệu có một thực tại khách quan độc lập với tri giác? Phim Matrix mô tả một thế giới mô phỏng nơi con người sống trong giấc mộng mà không hay biết. Phim Inception đẩy xa hơn, nơi giấc mơ có thể được lồng vào nhau như hộp đựng hộp. Westworld đặt câu hỏi, nếu AI có cảm xúc, đau đớn, ký ức, thì ý thức đó có thật không? Trong cả ba, câu hỏi quan trọng nhất vẫn là, nếu bạn không thể phân biệt được thật và ảo, thì điều đó có còn quan trọng? Tất nhiên, không phải ai cũng tin vào giả thuyết mô phỏng. Một số nhà khoa học chỉ ra rằng giới hạn nhận thức không đồng nghĩa với mô phỏng, đó chỉ là tự nhiên quá phức tạp để hiểu trọn vẹn.
Triết gia cho rằng niềm tin quá mức vào giả thuyết mô phỏng có thể dẫn đến hoài nghi cực đoan, như kiểu mọi thứ đều là ảo và không cần hành động đạo đức nữa. Hiệu ứng placebo triết học cũng nguy hiểm, khi ta quá tin vào thế giới ảo, ta dễ lơ là trách nhiệm cá nhân và mất niềm tin vào thực tại. Giả sử ta không bao giờ biết được câu trả lời vũ trụ thật hay mô phỏng thì ta nên sống thế nào? Câu trả lời lại rất đơn giản. Trí tuệ, đạo đức, tình yêu vẫn là ba trụ cột quan trọng nhất của đời sống con người. Dù là thật hay mô phỏng, nỗi đau vẫn đau, nụ cười vẫn mang lại hạnh phúc và lòng vị tha vẫn truyền cảm hứng. Như nhà vật lý Richard Feynman từng nói, chúng ta là cách mà vũ trụ biết về chính nó. Và đó là lý do ta cần sống thật để không lãng phí món quà tuyệt vời này. Có thể chúng ta đang sống trong một vũ trụ thật, có thể không. Có thể tất cả chỉ là ảo ảnh được dựng nên bằng dòng code tinh vi. Nhưng điều đó không khiến cuộc sống mất đi ý nghĩa. Quan trọng không phải là vũ trụ thật hay không. Quan trọng là chúng ta có sống thật hay không. Hãy sống với tình yêu, với trách nhiệm, với tò mò và lòng trân trọng từng khoảnh khắc, như thể đây là thực tại duy nhất bạn có. Vì có thể, nó chính là như vậy. Bạn nghĩ sao? Vũ trụ là thật hay là một mô phỏng? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hẹn gặp lại trong hành trình khám phá vì sao của chúng ta.